Sở Nhược Vân, con gái Sở tôn chủ. Trương Thị, mẹ của Hoàng Vệ Thanh. Mẹ, xin lỗi mẹ, con không cố ý. Đấm bóp chân cho ta mà cũng không nên, nuôi ngươi có ích gì chứ? Người đâu, dùng gia pháp. Kéo nó xuống cho ta. Xin lỗi, con thật sự không cố ý, câm miệng. Đồ tiện tì, không xứng gọi ta là mẹ. Kéo xuống. Con không cố ý. Mẹ. Tát vào miệng nó cho ta. Mẹ. Con sai rồi. Con đã 3 ngày không ngủ rồi. Con thật sự rất buồn ngủ. Đồ tiện nhân, mày tưởng mày là tiểu thư khuê các hả? Làm chút việc đã than mệt, hầu hạ người ta cũng hầu hạ không nổi. Đánh cho ta. Ai vậy? Hoàng Vệ Thanh, chồng của Nhược Vân. Dám chọc giận mẹ ta. Chẳng phải là con tiện tì này sao? Thật là tức mà. Ta không có, tướng công, đồ tiện nhân. Ngươi lại chọc mẹ ta tức giận thành ra như vậy. Không có, tướng công, ta không cố ý. Cút. Cả ngày, ngươi chỉ biết khóc lóc. Phiền quá đi. Ngày đó, nếu không phải thúc phụ ta, Hoàng Phi Dương, lão tử làm sao lại cưới thứ như ngươi chứ? Ta thấy Hoàng Phi Dương cũng bị hồ ly tinh mẹ ngươi mê hoặc rồi. Đường đường là một chỉ huy sứ, nhân vật hô phong hoán vũ ở đây, vậy mà lại nghe lời một con mụ bán thịt thối. Còn nói nữ nhân này là quý nhân của chúng ta. Ta khinh. Mẹ ngươi cầu dẫn thúc phụ ta, lại muốn người con danh con này cầu dẫn ta. Quả nhiên là cả nhà ti tiện. Không sao, chẳng phải là tham luyến quyền thế hoàng gia chúng ta sao? Ta nói cho ngươi biết, cho dù ngươi gả cho ta, tiền tài hoàng gia chúng ta một hào cũng không dính dáng gì. Không phải như vậy. Tiện nhân, ngươi dám làm ta bị thương. Nhi tử, không sao chứ? Mẹ, ngươi đừng cản con. Hôm nay con nhất định phải lấy mạng nó. Nhi tử đừng nóng vội, để mẹ đi nói cho con hồ ly tinh bán thịt kia biết. Chuyện này chưa xong đâu. Ta cầu xin người, người đừng nói cho mẹ ta biết. Ta cầu xin người. Cút. Nhược Vân, chuyện này là sao? Các người làm Vệ Thanh nhà chúng ta bị thương nặng như vậy, các người nói xem phải làm sao? Nhược Vân này vẫn luôn là một đứa trẻ ngoan ngoãn, chắc chắn là có hiểu lầm. Hiểu lầm gì chứ? Rõ ràng là cô nương nhà các người hung dữ. Vệ Thanh nhà chúng ta chỉ tốt bụng giúp cô ấy chỉnh lại y phục, vô tình làm cô ấy đau. Cô ta liền vừa đánh vừa mắng, còn dùng châm cài tóc làm Vệ Thanh bị thương. Hung khí còn đang cắm trên đầu kia. Nhược Vân, con nói đi. Mẹ, con nói đi. Mẹ con bảo con nói kia. Con không cố ý. Nghe thấy chưa? Con gái bà tự nhận rồi đấy. Nói vậy, quả thực là Nhược Vân nhà chúng ta sai. Bà nói đi, bà muốn giải quyết thế nào? Cửa hàng chúng ta gần đây làm ăn không tốt. Cha của Vệ Thanh thì lại mất sớm. Ngoài thúc phụ Hoàng Phi Dương, cũng không có ai khác có thể giúp đỡ. Nhưng Vệ Thanh, nó lại tự trọng, không chịu đến cầu xin thúc phụ, cầu cứu. Ý của bà là muốn ta đi nói, lấy danh nghĩa của Nhược Vân đi mượn Hoàng Phi Dương kia 30 vạn lượng hoàng kim. Như vậy thì cửa hàng chúng ta sẽ được cứu. Sau này Nhược Vân và Vệ Thanh cũng có thể sống những ngày tốt đẹp. 30 vạn lượng hoàng kim. Nhược Vân, không sao đâu, mẹ có thể giải quyết. Mẹ, thật ra chuyện này không phải lỗi của con. Đúng vậy, chúng ta sẽ không trách Nhược Vân đâu. Thông gia cứ yên tâm. Tuy Nhược Vân tính tình hơi nóng này, nhưng chúng ta sẽ không bạc đãi con bé, sẽ không để con bé chịu uất ức. Mẹ yên tâm, con sẽ không trách Nhược Vân đâu. Nhược Vân, con xem, người ta đối xử tốt với con như vậy, sau này con không được giận dỗi nữa.
Mẹ, cả đời này con chỉ mong con có thể sống bình an và hạnh phúc. Con biết rồi mẹ. Sau này con sẽ không như vậy nữa. Tốt, mẹ yên tâm rồi. Thông gia, vậy ta về trước nhé. Được. Mẹ. Từ từ đi, Thông gia. Mẹ. Tiện nhân, ngươi có phải muốn mách mẹ ngươi không? Ta vừa mới đánh ngươi. Không có. Ta nói cho ngươi biết, bà ấy đã đi xa rồi. Không ai có thể giúp được ngươi đâu. Mẹ. Có phải vừa rồi còn định mách lẻo? Không có. Ta nói cho ngươi biết, mẹ ngươi chỉ là một con thối tha. Bà ta lấy gì mà giúp ngươi? Ta nói cho ngươi biết, với thế lực của hoàng gia chúng ta, muốn diệt trừ hai mẹ con ngươi cũng dễ như dẫm một con kiến. Vậy nên người tốt nhất là nên biết điều. Nghe rõ chưa? Ta sai rồi. Đừng để con ta mệt. Hả giận đi, nghỉ ngơi đi. Thật ra mà nói, con tiện nhân này bây giờ cũng ra gì đấy chứ. Vài ngày nữa, thúc phụ ta sẽ ở Túy Hồng Lâu khoản đãi Mục Vân Sương, đốc chủ cầm y vệ. Lúc đó tất cả các quan lại quyền quý trong kinh thành đều sẽ đến đó. Ta sẽ dâng ngươi cho hắn. Ngươi hầu hạ hắn cho tốt vào. Không, ta không muốn. Đốc chủ, chỉ huy sứ Hoàng Phi Dương đưa thư nói đã đặt tiệc ở Túy Hồng Lâu để đón gió cho ngài. Hoàng Phi Dương? Nhược Vân gả cho cháu trai của hắn phải không? Đúng vậy. Việc ta bảo ngươi điều tra tiến triển thế nào rồi? Bẩm đốc chủ, chúng ta điều tra được Lý tiểu thư nhà họ Lý có giao hảo với Nhược Vân, chỉ là Lý tiểu thư không muốn nói cho chúng ta biết tình hình gần đây của Nhược Vân tiểu thư đưa cô ta đến đây. Ta tự mình hỏi. Dân nữ tham kiến Mục đốc chủ. Miễn lễ. Ta không thích nói nhảm. Ta hỏi ngươi, tình hình gần đây của Nhược Vân ở hoàng gia, ngươi có biết không? Mục đốc chủ, ta sẽ không cho phép bất cứ ai bắt nạt bằng hữu của ta. Cho dù ngài là thủ lĩnh cầm y vệ cũng không được. Bắt nạt? Ta làm sao có thể bắt nạt Nhược Vân? Mục đốc chủ, không phải giúp Hoàng chỉ huy sứ thăm dò ta đấy chứ? Hỗn xược. Chỉ là một chỉ huy sứ, có đức hạnh gì mà để đốc chủ làm việc cho hắn? Ngươi cứ yên tâm, ta đến là để chống lưng cho Nhược Vân. Thật sao? Ta đường đường là thủ lĩnh cầm y vệ, nhất ngôn cửu đỉnh. Ngươi cứ nói. Mục đốc chủ, xin ngài cứu Nhược Vân tiểu thư. Nhược Vân tiểu thư sợ liên lụy đến mẫu thân nàng, nên vẫn luôn không dám nói ra. Thật ra những ngày tháng nàng ấy sống ở hoàng gia, thật sự sống không bằng mất mạng. Đừng vội, ngươi từ từ nói. Mục đốc chủ, ngài xem cái này. Đây là lúc Hoàng Vệ Thanh làm nhục Nhược Vân, cố ý tìm họa sĩ vẽ ra để cho các bậc quyền quý thưởng thức mua vui. Quá đáng. Từ khi Nhược Vân gả cho tên xúc sinh đó, 3 ngày 2 bữa lại thêm thương tích mới. Nàng ấy sợ liên lụy đến phu nhân nên vẫn luôn không dám nói ra. Hoàng Vệ Thanh đối xử với nàng ấy không đánh thì mắng. Mẹ chồng của cô ấy, Trương Thị cũng vậy. Cô ấy thậm chí còn chưa được ăn một bữa cơm tử tế nào. Hoàng Phi Dương chính là dung túng cháu trai mình như vậy. Mục đốc chủ, ngài nhất định phải làm chủ cho Nhược Vân tiểu thư. Hoàng Phi Dương ở đâu? Bẩm đốc chủ, ở Túy Hồng Lâu. Đi theo ta. Chư vị đại nhân, xin lỗi, ta đến muộn. Không sao, đồ tốt,
đều là để dành ra sau cùng. Nào. Chư vị đại nhân, đã như vậy, hoàng gia ta sẽ cùng chư vị cùng tiến cùng lùi. Được. Ngươi mang đến hàng tốt như thế này, ta phải xem xét kỹ càng mới được. Chỉ cần Lưu công tử bằng lòng, bọn ta nhất định sẽ không phản đối. Mời. Các ngươi là ai? Đừng lại gần. Quả nhiên là hàng thượng đẳng. Đừng lại gần. Làn da trắng nõn này, nếu có thêm vài vết sẹo thì càng tốt. Buông ra. Nghe nói Lưu công tử thích trên giường làm chút trò mới lạ. Ta đặc biệt chuẩn bị cho chư vị chút đồ chơi nhỏ. Không ngờ sở thích của Lưu công tử lại đến tai ngươi rồi. Hoàng công tử có lòng. Mời. Chư vị còn chờ gì nữa, cùng hưởng lạc thú đi. Hoàng Phi Dương chỉ huy sứ Phượng Thành. Sở phu nhân đến đây, ta vô cùng vinh hạnh. Vân Sương nói có việc quan trọng muốn nói với ta, liên quan đến Nhược Vân, bảo ta nhất định phải đến. Nhược Vân cô nương, vậy có phải đã chịu uất ức ở hoàng gia ta không? Ta sẽ đi dạy dỗ tên tiểu tử thối tha đó. Ta vừa từ hoàng gia ra. Trương Thị cùng Hoàng Vệ Thanh cũng có thể nhẫn nhịn tính tiểu thư của nó. Chuyện gì? Đợi Vân Sương đến rồi nói. Hoàng Phi Dương, người thật to gan. Vân Sương, vớ vẩn. Tôn thượng, kẻ này tâm địa độc ác, lấy mạng hắn cũng khó giải mối hận trong lòng ta. Đốc chủ, nhất định là có hiểu lầm gì đó. Hãy bỏ kiếm xuống trước. Nói xem, rốt cuộc là chuyện gì? Tôn chủ, người không nên gả Nhược Vân tiểu thư cho tên xúc sinh nhà bọn họ. Ý người là gì? Đưa người lên đây. Sở phu nhân, cứu Nhược Vân với. Ngươi là bằng hữu của Nhược Vân. Tôn chủ, ta Mục Vân Sương chưa từng hoài nghi quyết định của ngài, nhưng lần này ngài thật sự đã sai rồi. Nhược Vân ở nhà bọn họ chịu hết nhục nhã, sống còn không bằng một hạ nhân. Lần này ngài thật sự đã đẩy nàng vào hố lửa. Sao lại thế này? Tôn chủ, ngài vì cuộc sống bình đạm chọn quy ẩn, nhưng ngài có từng nghĩ tới Nhược Vân với thân phận người thường gả vào hoàng gia chỉ sẽ bị bọn họ khinh rẻ ức hiếp. Nàng ở hoàng gia sống không bằng một súc sinh. Nhưng ta thấy Hoàng Vệ Thanh đối với Nhược Vân rất tốt mà. Nhược Vân cũng rất hạnh phúc mà. Sở phu nhân, đó đều là Nhược Vân cố gắng giả vờ. Nàng sợ ngài biết sẽ gây sự với hoàng gia. Hoàng gia thế lực lớn, nàng là vì bảo vệ ngài mới cố nhịn đến bây giờ. Tôn chủ, tên xúc sinh hoàng gia kia ngày ngày đánh mắng Nhược Vân. Nhược Vân sợ liên lụy đến ngài, không dám phản kháng. Trên người ngày ngày đều có vết thương mới. Còn có Trương Thị kia, đối đãi với Nhược Vân còn không bằng một gia súc. Tôn chủ, xin ngài đừng sai lầm nữa. Hỗn xược. Tôn chủ, chỉ cần ngài ra lệnh, ta lập tức dẫn người san bằng hoàng gia. Tôn chủ, ta đối với việc này hoàn toàn không biết. Ngươi xe duyên gả Nhược Vân cho cháu trai tốt của ngươi, lại dung túng hắn, khi nhục Nhược Vân. Ngươi đáng tội gì? Ta thật sự không biết tình hình. Nếu là thật, ta mất mạng cũng không từ được. Nếu đã như vậy, ta lập tức đi diệt hoàng gia. Khoan đã. Tên Hoàng Vệ Thanh kia, ta vừa mới cho hắn 50 vạn lượng hoàng kim. Ta còn nói với Nhược Vân phải chăm sóc tốt những kẻ ức hiếp nàng.
Ta có lỗi với Nhược Vân. Bẩm. Tôn chủ, Mục đốc chủ, ám vệ đã tra được tung tích ngân lượng, nói số ngân lượng này đều giao cho một tên Đông Di, mà Hoàng Vệ Thanh vẫn luôn liên lạc với người Đông Di. Dò xét tiếp. Dạ. Người Đông Di. Chẳng lẽ là tên Trước Điền kia? Trước Điền dẫn người Đông Di ở đại hạ ta cướp bóc tên cẩu tặc Hoàng Vệ Thanh, thế mà lại lấy tiền của ta bán nước cầu vinh. Hoàng Phi Dương, đây chính là cháu trai tốt của ngươi. Việc này ta hoàn toàn không hay biết, không liên quan đến ta. Hoàng Phi Dương, ta hỏi ngươi, kẻ bán nước cầu vinh đáng tội gì? Tội mất mạng. Nếu là thật, ta lập tức đi thanh lý môn hộ. Khoan đã, việc cấp bách là phải cắt đứt Hoàng Vệ Thanh liên lạc với Đông Di. Mục Vân Sương, có. Chặn 50 vạn lượng hoàng kim, tuyệt đối không thể để rơi vào tay Đông Di. Tuân Mạnh. Hoàng Phi Dương, có. Điều tra đồng bọn của Hoàng Vệ Thanh, nhất định bắt giữ. Vâng. Hoàng Vệ Thanh đang ở đâu? Thù của con gái ta tự mình báo. Cô đến làm gì? Cô có thể đến, tại sao ta lại không thể? Ta nói cho cô biết, hôm nay đến đây toàn là danh gia vọng tộc, ngay cả gia chủ của 4 đại gia tộc kinh thành cũng đều có mặt. Đồ bán thịt nghèo kiết xác, không sợ làm bẩn sàn nhà này sao? Trương Thị, cô bắt nạt người quá đáng. Ý cô là gì? Cô đã làm gì Nhược Vân? Cô lừa ta như thế nào? Tự cô rõ trong lòng. Cô đã biết rồi. Muốn người ta không biết, trừ phi mình đừng làm. Biết rồi thì sao? Đồ bán thịt nghèo kiết xác. Cô tưởng bám víu vào Hoàng Phi Dương là có thể bay lên cành cao, biến thành phượng hoàng sao? Mở to mắt chó của cô ra mà xem, vị kia mới là chính thất phu nhân của Hoàng Phi Dương, Lưu phu nhân. Người ta có thể leo lên được cả hoàng thân quốc thích. Nếu để bà ta biết cô câu dẫn Hoàng Phi Dương, từ tay Hoàng Phi Dương lấy đi 50 vạn lượng hoàng kim, xem bà ta có xé rách mồm, đánh gãy chân cô không. Thấy chưa? Ngay cả phu nhân chỉ huy sứ gặp ta cũng phải chủ động hành lễ. Hôm nay ta chỉ cần một câu, cô đừng hòng sống mà bước ra khỏi túy hồng lâu này. Cô lầm rồi. Hôm nay kẻ không thể sống mà rời khỏi túy hồng lâu là cô. Bám víu được vào chỉ huy sứ đại nhân là khác hẳn. Dám nói chuyện với ta như vậy sao? Chỉ là một tên chỉ huy sứ cũng xứng nhắc đến quan hệ với ta sao? Thật nực cười. Danh hiệu của chỉ huy sứ đại nhân, ngay cả 4 đại gia tộc kinh thành nghe thấy cũng phải cung kính hành lễ. Đồ tiện nhân, cũng không soi gương xem mình là cái thá gì, vậy mà dám nói chỉ huy sứ đại nhân không xứng. Mọi người mau đến xem này. Hôm nay trong bữa tiệc này xuất hiện một con mụ không biết trời cao đất dày. Đồ tiện nhân già. Người này là ai vậy? Trông nghèo nàn quá. Mau đuổi bà ta ra ngoài. Ta vừa nghe bà ta nói gì đó. Chỉ huy sứ đại nhân không xứng. Ta thấy bà ta đúng là chán sống. Đồ tiện nhân, đây là túy hồng lâu. Cô có tư cách gì đứng đây nói chuyện với ta? Trương Thị, ta khuyên cô nên cẩn thận lời nói. Nói cho cô biết, hôm nay là em vợ ta thiết đãi Mục tôn chủ ở đây. Đến đây toàn là danh gia vọng tộc kinh thành. Không chỉ vậy, ngay cả kẻ quyền thế ngập trời, người đứng đầu tứ đại gia tộc kinh thành cũng đều ở đây. Bọn họ chỉ cần động một đầu ngón tay là có thể bóp mất mạng ngươi. Hôm nay ta muốn xem thử kẻ nào dám động vào ta. Ngươi thả ta ra. Tiện nhân, ngươi thả ta ra. Hôm nay nếu ngươi không nói, ta sẽ lấy lưỡi ngươi. Láo xược, ngươi thật láo xược. Ngươi dám đối xử với ta như vậy, so với những gì ngươi đã làm với Nhược Vân,
Ta đánh ngươi bây giờ vẫn còn là nhẹ. Vậy thì sao? Con tiện tỳ đó, nó căn bản không xứng với vệ thanh nhà ta. Nếu nó không còn tác dụng, ta đã sớm diệt trừ nó rồi. Ngươi muốn mất mạng? Cứu mạng! Cứu ta với! Dừng tay! Đây là Túy Hồng Lâu, không đến lượt ngươi làm càn. Ngươi là ai? Ta là gia chủ của một trong tứ đại gia tộc Kinh Thành. Gia chủ Lưu. Chỉ là một Lưu gia nho nhỏ cũng dám cản ta. Ngươi, Sở Kiều Ngọc, ngươi thật láo xược, dám nói chuyện với gia chủ Lưu gia như vậy. Ngươi, Sở Kiều Ngọc, ngươi thả ta ra. Hôm nay nếu ngươi không nói Nhược Vân ở đâu, thì dù là thần tiên cũng không cứu được ngươi. Cuồng vọng! Hôm nay 4 gia chủ chúng ta đều có mặt ở đây, xem ngươi làm càn thế nào. Tứ đại gia tộc Kinh Thành chúng ta, đại diện cho quyền thế tối cao của đại hạ. Quyền thế tối cao, ngay cả Hoàng Phi Dương gặp chúng ta cũng phải nể mặt vài phần. Ngươi chỉ là một nữ nhi, ăn mặc rách rưới, lại dám ở đây ăn nói ngông cuồng, thật không biết trời cao đất rộng. Đỉnh cao quyền thế trong mắt các ngươi, trong mắt ta chẳng đáng một xu. Dù Hoàng Phi Dương đến đây, cũng chỉ có thể quỳ xuống nói chuyện với ta. Nói khoác không biết ngượng. Nữ nhân này thật to gan, dám bất kính với chỉ huy sứ. Hôm nay chỉ huy sứ không có mặt, nhưng phu nhân đang ở đây. Kính xin phu nhân lập tức hạ lệnh xử tử nữ nhân này, để răn đe kẻ khác. Kính xin phu nhân xử tử nữ nhân này ngay tại chỗ. Kính xin phu nhân xử tử nữ nhân này ngay tại chỗ. Mọi người đứng dậy trước đi. Nói, Nhược Vân ở đâu? Đồ nhà quê, dám công khai khiêu khích tứ đại gia tộc Kinh Thành. Một kẻ bán thịt nghèo hèn, lại dám không coi chỉ huy sứ ra gì. Ta thấy đúng là chán sống rồi. Loại đàn bà điên này nên bị đánh mất mạng bằng gậy, nếu không khó mà nguôi được mối hận. Đúng vậy. Tẩu tẩu, người rốt cuộc đã làm gì Nhược Vân, khiến phu nhân Sở tức giận đến vậy? Bẩm phu nhân, những gì ta làm đều là vì người. Vì ta. Người không biết đấy thôi. Con hồ ly tinh này, nó lén lút sau lưng người, nó câu dẫn Phi Dương. Nó đòi Phi Dương rất nhiều tiền. Nó lừa Phi Dương xoay như trong chóng. Ta chỉ là thấy không thể làm ngơ, ta giúp người dạy dỗ. Con tiện tỳ Nhược Vân kia, nó không biết tốt xấu, nó dám xông vào đây. Ngươi, ta nói người đàn bà điên như vậy, sao lại có gan lớn đến thế? Thì ra là dựa hơi chỉ huy sứ đại nhân. Lần này có trò hay để xem rồi. Người xem, mặt Lưu phu nhân đều xanh mét rồi. Nếu ngươi còn dám ăn nói bậy bạ, ta sẽ lấy mạng ngươi. Lưu phu nhân, nó cướp mất nam nhân của ngươi, mau lấy mạng nó đi. Nàng ấy là tôn chủ đại nhân, ta nào dám xử lý nàng ta. Ta không có quyền xử lý. Ý ngươi là gì? Ngươi là người hoàng gia chúng ta, lẽ nào muốn giúp người ngoài sao? Tẩu tẩu, theo ta thấy chuyện này thôi bỏ đi. Bỏ cái gì mà bỏ? Không thể bỏ được. Ngươi lấy mạng con tiện nhân này đi. Ngươi không phải nói nó câu dẫn Phi Dương sao? Hay là cứ đợi Phi Dương đến đối chất trực tiếp? Ý ngươi là gì? Tẩu tẩu, gieo gió gặt bão. Ngươi đừng đi. Ngươi quay lại đây. Đứng lại. Chỉ huy sứ phu nhân không xử lý được, để chúng ta. Lưu gia chủ, lấy mạng nó đi. Con trai ta và Lạnh Lang là thế giao. Phu nhân yên tâm, nữ nhân này đức hạnh bại hoại, kiêu căng ngạo mạn. Ta muốn trừ hại cho dân. Hôm nay tứ đại gia tộc chúng ta tụ họp, ta không tin lại không trị được ngươi, một nữ nhân cuồng dại nho nhỏ. Tể tướng đương triều từng ban cho tứ đại thế gia chúng ta một khối kim bài, chỉ cần tứ đại gia tộc đồng lòng liền có thể trừng trị gian nhân. Nay nữ nhân này khiêu chiến uy quyền thế gia,
Tần gia ta nguyện xin xuất kim bài, xử quyết nữ nhân này. Lưu gia ta cũng đồng ý xin xuất kim bài. Mã gia ta cũng đồng ý xin xuất kim bài. Còn một người nữa. Trương gia chủ đâu? Trương gia chủ ở đâu? Nữ nhân cuồng dại như thế này giữ lại cũng chỉ là tai họa cho nhân gian. Trương gia ta cũng đồng ý. Tốt. Tứ đại gia tộc đều có mặt, lập tức xin xuất kim bài. Kim bài đây. Người đâu? Bắt nữ nhân này lại. Tiện nhân, người mất mạng chắc rồi. Lệnh bài của các ngươi không làm gì được ta. Láo xược, dám ăn nói ngông cuồng, mở to mắt chó của các ngươi ra. Xem đây là cái gì? Cầm, tất cả lui xuống cho ta. Dạ. Sao mọi người đều đi rồi? Bắt lại cho ta. Lệnh bài này. Đây là lệnh bài do bệ hạ ban tặng. Sao ngươi lại có lệnh bài này? Người cầm lệnh bài này có thể đánh hôn quân, trảm gian thần. Người rốt cuộc là ai? Cái gì mà là ai? Cô ta chỉ là đồ bán thịt thôi. Chư vị gia chủ, đừng để cô ta lừa. Chẳng phải chỉ là cái lệnh bài thôi sao? Sao cơ? Muốn xem sao? Không phải chỉ là một cái lệnh bài thôi sao? Ta cũng có thể làm giả được. Giả thân giả quỷ. Lệnh bài này là thật. Thật sao? Nhưng mà chủ nhân của lệnh bài này không phải là cô ta. Đúng vậy, trên đó khắc chữ Cầm. Đây là lệnh bài của Cầm y vệ, là lệnh bài của Mục đốc chủ. Ngươi đồ khốn, dám trộm lệnh bài của Mục đốc chủ. Được lắm ngươi. Mục đốc chủ sắp đến rồi. Nếu ngày ấy biết ngươi trộm lệnh bài của ngày ấy, 10 cái đầu của ngươi cũng không đủ chém đâu. Lũ chuột nhát ngu xuẩn, có biết trời cao đất dày không? Hôm nay dù Mục Vân Sương có đến thì cũng chỉ có nước quỳ trước mặt ta mà hành lễ thôi, không dám hé răng nửa lời. Đến lúc mất mạng rồi mà còn dám mạnh miệng. Hèn chi ngươi dám ngông cuồng như vậy. Thì ra không chỉ bám lấy Hoàng chỉ huy sứ mà còn trộm cả lệnh bài của Mục đốc chủ. Đồ đàn bà thối, dám trộm lệnh bài của Mục đốc chủ, còn dám ở đây lừa bịp. Nếu không có tứ đại gia chủ ở đây, chúng ta đều bị cô ta lừa rồi. Cứ chờ đấy, lát nữa Phi Dương và Mục đốc chủ sẽ đến. Ta muốn xem ngươi sẽ mất mạng như thế nào. Ngươi có biết lệnh bài của Mục đốc chủ vừa xuất hiện là có thể tùy ý điều động Cầm y vệ, lại còn có thể triệu tập triệu quân biên cương. Lệnh bài quan trọng như vậy mà bị ngươi đánh cắp, ngươi mất mạng cũng không chuộc được tội. Tác dụng của lệnh bài ta tất nhiên là biết, không cần ngươi ở đây lắm lời. Đồ đàn bà điên, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Đến nước này rồi mà còn ngông cuồng. Ngươi nói lệnh bài này là của ngươi, vậy với thân phận của ngươi chẳng phải là ngang hàng với Mục đốc chủ sao? Cô ta mà ngang hàng với Mục đốc chủ sao? Ngươi cũng xứng sao? Theo ta thấy, cô ta chính là dùng lệnh bài giả này mà mê hoặc chỉ huy sứ đại nhân, khiến chỉ huy sứ đại nhân nghe lời cô ta giam giáp. Lũ ngu xuẩn, kẻ ti tiện, ngươi làm gì vậy? Đó là chỗ mổ chính đấy, chỉ có Mục đốc chủ mới có tư cách ngồi. Ngươi, đồ đàn bà cuồng loạn, còn dám mơ tưởng đến vị trí của Mục đốc chủ. Các ngươi nói đúng, ta và Mục Vân Sương không thể nào ngang hàng. Ta ở đây, Mục Vân Sương chỉ có thể đúng. Ngươi thật láo xược. Đồ khốn, đây là chỗ mổ chính. Đồ khốn, cút xuống cho ta. Chỉ có Mục đốc chủ có địa vị và thân phận cao quý mới có thể ngồi. Đồ bán thịt rác rưởi, còn muốn làm bẩn chỗ mổ chính. Vị trí này ngay cả 4 đại gia tộc chúng ta cũng không có tư cách ngồi. Ngươi là cái thứ gì? Còn không mau cút xuống. Những người tham dự hôm nay chỉ có Mục đốc chủ mới có thể ngồi vị trí này. Cái đồ đàn bà điên, cư nhiên lại dám cướp vị trí của Mục đốc chủ.
Thật là không muốn sống nữa. Ta thấy người đàn bà này đúng là điên rồi. Bà ta chắc chắn là bị kích động, mắc phải bệnh điên gì rồi. Nếu không thì sao lại làm chuyện vượt quá phép tắc như vậy. Người đàn bà này ngồi vào vị trí của Mục đốc chủ, thật là một sự sỉ nhục đối với Mục đốc chủ. Đồ đàn bà bạo gan cuồng loạn, người dám gây rối ở đây, lại còn ăn cắp lệnh bài, ở đây lừa bịp. Bây giờ còn dám làm bẩn chỗ ngồi của Mục đốc chủ. Ngươi bỏ mạng không đáng tiếc. Nghe đồn Mục đốc chủ trị quân rất nghiêm, kẻ nào bất kính với cấp trên phải đánh 40 trượng. Nếu để Mục đốc chủ biết có người ngồi vào chỗ của cô ấy thì tất cả chúng ta ở đây đều sẽ bị liên lụy. Đi, đồ đàn bà điên. Người muốn mất mạng chúng ta không cản, nhưng đừng có liên lụy đến chúng ta. Mục đốc chủ và Hoàng chỉ huy sứ sắp đến rồi, còn không mau cút xuống. Cút xuống đi. Cút xuống. Ta không xuống thì sao nào? Mau đi báo cho Phi Dương, nhanh chóng đến đây, ta sẽ phái người tìm vị trí của Nhược Vân cô nương trước. Vâng. Hoàng Vệ Thanh, người đã được Trước Điền đại nhân tín nhiệm, có thể nói là tiền đồ vô lượng. Lưu công tử quá khen rồi. Ta được Trước Điền đại nhân thưởng thức, còn phải nhờ các vị đại ca đây. Ngươi nếu thật sự lật đổ thúc vụ của ngươi và thay thế ông ta, vậy sau này chúng ta có phải gọi ngươi là đại ca không? Đại ca? Không. Ngài nói gì vậy? Chỉ cần chúng ta liên thủ, 4 đại gia tộc của các ngài sau này ở Đại Hạ tuyệt đối sẽ hoành hành thoải mái. Tần công tử nói quá rồi. Vệ Thanh cũng không giống kẻ vong ân bội nghĩa. Cái đó Lưu công tử nói đúng lắm. Tính toán thời gian, Mục đốc chủ và chỉ huy sứ cũng sắp đến rồi nhỉ? Đúng vậy, thời gian gần được rồi. Vậy chúng ta bây giờ đi xem thử người đứng đầu cầm y vệ trong truyền thuyết, Mục Vân Xương. Mục Vân Xương đó căn bản không đáng sợ. Lúc ta đến, Trước Điền đại nhân đã nói cho ta biết rồi. Mục Vân Xương lần này đến đây là để cầu viện. Cầu viện? Đúng vậy, Đông Di mạnh mẽ, đại quân của Trước Điền đã áp sát biên giới. Mục Vân Xương căn bản không chống đỡ nổi, nên đến cầu viện. Theo ta thấy, đại quân Đông Di chiếm Đại Hạ là chuyện chắc như đinh đóng cột. Chúng ta đây, nào có nhân vật lợi hại gì? Chắc hẳn Mục Vân Xương lần này đến sẽ tay trắng trở về. Đúng vậy, lúc này chúng ta có thể chia cắt Đại Hạ. Chúng ta muốn tiền có tiền, muốn quyền có quyền, phải không? Nếu đã như vậy, vậy chúng ta hãy đi xem sự giãy giụa cuối cùng của Mục Vân Xương. Chư vị đại ca đi trước, ta đưa con mụ đó về nhà trước đã. Được. Chúng ta tuân lệnh hành sự. Tuân lệnh của ai? Dựa vào cái gì mà bắt ta? Mau thả ta ra. Đồ điên, vì cứu đứa con gái vô dụng của ngươi mà bất chấp hậu quả, dám đối đầu với toàn bộ quyền quý kinh thành, còn ngồi vào chỗ của Mục đốc chủ, chủ tọa này. Giao Nhược Vân ra là cơ hội cuối cùng ta cho ngươi. Phi Dương, Mục đốc chủ cũng sắp đến rồi. Ngươi nóng ruột rồi phải không? Có bản lĩnh thì cứ tiếp tục ngồi đó. Ta muốn xem ngươi sẽ ra sao. Nếu ngươi ngoan cố không chịu hối cải, vậy chúng ta cứ chờ xem ngươi mất mạng như thế nào. Đồ đàn bà khùng, xông vào yến tiệc trộm lệnh bài, mất mạng không đáng tiếc. Ngươi, đây là lệnh bài do bệ hạ đích thân ban tặng. Các ngươi dám làm nhục ta như vậy, ngươi lừa ai vậy? Tấm lệnh bài này vốn dĩ không phải ban cho ngươi. Láo xược, còn muốn động thủ? Đến đây. Mục đốc chủ, Hoàng chỉ huy sứ đến. Đồ tiện nhân, ngày mất mạng của ngươi đã đến. Ngươi con đàn bà điên, hãy đợi mà đón nhận cơn thịnh nộ của Mục đốc chủ và Hoàng chỉ huy sứ. Cung nghênh Mục đốc chủ, Hoàng chỉ huy sứ đại nhân. Mục đốc chủ, ngài rốt cuộc cũng đến rồi. Mau xử lý con mụ điên này ngay tại chỗ. Ngươi là? Đốc chủ, cô ta là Trương Thị,
mẫu thân của Hoàng Vệ Thanh. Còn mụ điên mà các ngươi vừa nói. Mục đốc chủ, con mụ điên này không chỉ dám xông vào yến tiệc mà còn dám làm bẩn chỗ ngồi của ngài, kính xin ngài giáng tội. Phải đó, mục đốc chủ. Con mụ điên này đã đánh trọng thương tẩu tẩu của chỉ huy sứ đại nhân, còn cả gan ngồi lên chủ vị của ngài. Đúng vậy, cô ta còn dám nói chỉ huy sứ đại nhân đến thì phải quỳ, còn ngài đến thì phải đứng. Ba vị đại nhân nói đúng. Ta có thể làm chứng. Ta cũng có thể làm chứng. Ta cũng có thể làm chứng. Mục đốc chủ, xin ngài hạ lệnh nghiêm trị con mụ điên này. Hoàng chỉ huy sứ, ngươi thấy sao? Đốc chủ bớt giận. Là ngươi muốn nghiêm trị cô ấy. Chính xác, chỉ huy sứ đại nhân. Chỉ huy sứ đại nhân, ngươi đánh ta làm gì? Còn ngươi nữa? Đại nhân thứ tội, chúng tôi cũng chỉ là sơ suất mới để con mụ điên này làm bẩn nơi đây của đốc chủ đại nhân. Nhưng việc này là có nguyên nhân, đại nhân. Có nguyên nhân. Tất cả là tại cô ta không coi trọng uy quyền của ngài. Cô ta còn dám trộm lệnh bài của đốc chủ. Còn dám trộm lệnh bài. Đúng vậy. Cho nên chúng tôi mới không dám tự ý hành động. Phải đó, chỉ huy sứ đại nhân. Ngài xem, con đàn bà này thật to gan, dám trộm lệnh bài của Cầm Y vệ. Tội đáng mất mạng. Đúng, tội đáng mất mạng. Ta thấy ngươi mới tội đáng mất mạng. Kẻ đáng mất mạng là ngươi. Các ngươi mới đáng mất mạng nhất. Phi Dương, ta biết con mụ điên này là hồ ly tinh mà ngươi nuôi ở ngoài. Nhưng hôm nay ngươi không thể nhân từ mẹ tay. Vừa rồi cô ta muốn đánh ta đấy. Hôm nay nếu trước mặt đốc chủ ngươi bao che cho nàng ta thì ngươi sai lầm rồi. Là ngươi sai lầm rồi. Có ý gì? Sao lại? Chính tẩu tử của mình lại không xuống tay được. Đốc chủ bớt giận. Đốc chủ, người đánh ta làm gì? Nhược Vân ở đâu? Đốc chủ quen biết Nhược Vân sao? Nhược Vân ở đâu? Hoặc là đánh, hoặc là mất mạng. Ở lầu 2. Nàng ấy ở lầu 2 cùng con trai ta. Cẩm Y vệ đâu? Có. Đem Nhược Vân xuống cho ta. Dạ. Quả nhiên là mục đốc chủ. Tứ đại gia tộc kinh thành này, với tư cách là tứ trụ triều minh, cũng là nhân vật hô phong hoán vũ. Hôm nay lại ở trước mặt mục đốc chủ run rẩy sợ hãi, vẫy đuôi cầu xin. Bọn họ chọc giận mục đốc chủ. Lần này thảm rồi. Chuyện vừa rồi ta không có tham gia. Mong mọi người làm chứng cho nhau. Đúng vậy, mọi người làm chứng cho nhau. Mục đốc chủ đừng trách tội chúng tôi. Đốc chủ, nữ nhân kia, nàng ta còn trộm lệnh bài của người. Người còn dám lắm lời. Mục Vân Sương, tôn chủ, sự việc làm thế nào rồi? Bẩm tôn chủ, người của chúng ta đã thu hồi toàn bộ ngân lượng. Tốt lắm, lui xuống đi. Dạ. Hoàng Phi Dương, thần có mặt. Việc tôn chủ dặn dò đều liên quan đến tứ đại gia tộc, nhưng mà vẫn chưa điều tra ra chứng cứ xác thực. Đợi điều tra ra, thần sẽ lập tức bẩm báo tôn chủ. Đại nhân, hắn là ai? Sao ngài phải báo cáo với cô ta? Cút xuống. Vâng. Tôn chủ, ngoài ra tứ đại gia tộc chứng cứ tham ô thần đã nắm giữ. Kính xin tôn chủ xử lý. Đứng dậy đi. Dạ. Ta đã nói rồi, tứ đại gia tộc trong mắt ta chẳng đáng một xu. Ta cũng đã nói, Hoàng Phi Dương trước mặt ta chỉ xứng quỳ. Ta cũng đã nói, ta ngồi đây, Mục Vân Sương chỉ có thể đứng.
Nhưng các ngươi lại chẳng ai tin, cho rằng ta là kẻ điên. Thế nào? Bây giờ tin chưa? Sao lại thế này? Năm đó, ta bỏ kiếm quy ẩn, từ đó không hỏi đến chuyện triều đình nữa. Ta chỉ muốn an ổn, là một người bình thường. Ta chỉ mong con gái ta, sau khi gả vào hoàng gia, có thể bình an sinh con đẻ cái. Nhưng các ngươi, lũ người được gọi là có quyền thế này, lại dám coi thường người bình thường như cỏ rác. Con gái ta, chỉ vì xuất thân bình dân, đã bị họ Trương cùng Hoàng Vệ Thanh trăm bề ngược đãi, sai bảo như súc vật. Còn Hoàng Vệ Thanh, vì tư dục của mình, câu kết với chức điền của Đông Di, mang lòng phản nghịch, làm chuyện bán nước. Ta xin hỏi chư vị, rốt cuộc ai mới là kẻ điên? Kẻ bán nước cầu vinh, lấy mạng không tha. Đốc chủ, Mục đốc chủ, xin đốc chủ tha cho Vệ Thanh. Nó vô tội, là hắn ta, là chức điền ép buộc nó. Đúng vậy, là chức điền ép buộc nó. Đốc chủ, đốc chủ, tôi chỉ có một đứa con trai này. Nếu nó mất rồi, thì nhà họ Hoàng tuyệt hậu. Đốc chủ, ta đã cho ngươi cơ hội rồi. Bây giờ cầu xin, muộn rồi. Xin người tha cho Vệ Thanh đi. Chỉ cần người tha cho Vệ Thanh, bảo ta làm gì cũng được. Sau này, ta sẽ coi Nhược Vân như con gái ruột mà đối đãi. Không, coi như chủ nhân mà hầu hạ. Chỉ cần người thả Vệ Thanh, người tha cho nó đi. Thiên đạo luân hồi, nhân quả báo ứng. Người bây giờ chẳng qua chỉ là kiêng dè quyền thế của ta. Nếu là người bình thường, ngươi còn làm vậy không? Ngươi không. Ngươi chỉ biết được đà lấn tới. Ta tuyệt đối sẽ không tha cho các ngươi. Đồ tiện tì, ta liều mạng với ngươi. Ngoan cố, tội đáng mất mạng. Thánh bài do bệ hạ ban, hiệu lệnh thiên hạ. Ai dám không tuân, mù hết cả rồi. Lại dám không nhận ra tôn chủ. Hôm nay, ta phụng mệnh bệ hạ, mời người trở về, tái chấp trưởng thập vạn cầm y vệ, điều phối triệu quân biên giới, bảo vệ quốc gia, san bằng Đông Di. Mục Vân Sương bái kiến tôn chủ. Chỉ huy sứ Hoàng Phi Dương bái kiến tôn chủ. Bái kiến tôn chủ. Tôn chủ, là tiểu nhân có mắt như mù, vô tình đắc tội người, mong tôn chủ thứ tội. Tôn chủ thứ tội. Tôn chủ thứ tội. Tôn chủ, tội của các ngươi sẽ có luật pháp trừng trị. Hoàng Phi Dương có xử lý theo luật. Dạ. Sao Nhược Vân vẫn chưa xuống? Tôn chủ, tôi tự đi. Tất cả đứng yên, tất cả lui ra. Nhược Vân. Mẹ. Mục đốc chủ, đã lâu nghe đại danh, thả Nhược Vân ra, tha cho ngươi khỏi mất mạng. Ngươi có bản lĩnh đó sao? Đốc chủ cái khỉ gì? Chẳng phải vẫn bị chức điển đại nhân đùa bỡn trong lòng bàn tay sao? Ta nói cho ngươi biết, Sở Nhược Vân hiện đang ở trong tay ta. Chỉ cần ta động ngón tay, nàng ta lập tức sẽ mất mạng tại chỗ. Các ngươi có tư cách gì mà ra lệnh cho ta hả? Mẹ, cứu con. Nhược Vân, đừng sợ, hỗn xược, mau thả người ra.
Đừng có sai rồi lại sai. Hoàng Phi Dương, người thân là thúc phụ của ta, lại không quan tâm đến việc làm ăn của hoàng gia. Ta nói cho người biết, nếu không có chức điền đại nhân âm thầm ủng hộ, hoàng gia sớm đã tiêu đời rồi. Ngươi lại có tư cách gì mà ra lệnh cho ta? Nghiệt chướng, ngươi bán nước cầu vinh, làm nô tài của chức điền. Chức điền có thể cho, ngươi Hoàng Phi Dương lại không thể cho được. Đừng nói là phản quốc, cho dù là chức điền đại nhân muốn đầu ngươi, ta cũng sẽ ngoan ngoãn dâng lên. Nghịch tử, hoàng gia ta sao lại sinh ra thứ như ngươi chứ? Ta là súc sinh, ta là nghiệt chướng. Thế nhưng bây giờ chẳng phải bị ta, nghiệt chướng này, dọa cho đến mức không dám động đậy sao? Nhược Vân, đừng. Mẹ, cứu con. Đừng mà, hỗn xược. Chỉ cần ngươi thả Nhược Vân ra, ta cái gì cũng đồng ý. Được thôi. Vậy bây giờ ngươi quỳ xuống, khấu đầu cầu xin đi. Hỗn xược. Sao? Không chịu à? Ta vừa nghe thấy hết rồi. Ngươi là vị tôn chủ đại nhân bỏ kiếm quy ẩn đó. Ngươi nói xem ngươi. Bỏ mặc vinh hoa phú quý không hưởng, cứ nhất quyết làm một tên bán thịt tầm thường, còn gả con gái cho ta, khiến ta tưởng nàng ta chỉ là một gánh nặng. Ta nói cho ngươi biết, con gái ngươi ở nhà chúng ta đáng bị bắt nạt. Muốn trách thì chỉ có thể trách chính ngươi, giả thanh cao, súc sinh. Sự kiên nhẫn của ta có hạn đấy, hỗn xược. Ngươi đây là chán sống. Ta nói cho ngươi biết, Hoàng Phi Dương, ta cấu kết với giặc qua vốn dĩ là tội mất mạng. Đằng nào cũng phải mất mạng. Tại sao ta lại không, trước khi mất mạng, tìm chút vui thú nào? Vô lại. Phải, ta vô lại. Ngài Thanh Cao, Vậy thì mời thúc phụ đại nhân Thanh Cao của ta, cùng mục đốc chủ, cùng tôn chủ của các ngươi quỳ xuống đi. Quỳ hay không? Tính nhẫn nại của ta có hạn đấy. Đừng, ta quỳ. Mọi người xem nào, nhanh lên, tôn chủ đại nhân của chúng ta sắp biểu diễn tiết mục hay cho chúng ta rồi. Đừng. Hoàng Vệ Thanh, tôn chủ là thân phận gì? Sao có thể quỳ trước ngươi? Như vậy, ngươi thả nàng ra, ta quỳ trước ngươi, không giữ chữ tín. Ta lập tức đưa nàng xuống địa ngục. Đừng. Đều là lỗi của mẹ. Mẹ, đừng quỳ. Không thể quỳ. Mẹ. Đừng. Đừng quỳ. Mẹ. Nhược Vân. Nhược Vân. Nhược Vân. Nhược Vân bất hiếu. Kiếp sau. Nhanh, đi gọi ngự y cho ta. Di Hồng Viện biên thành như vậy, thành ra thể thống gì? Tôn chủ bớt giận, đợi khi trở về hoàng thành, ta nhất định sẽ bẩm báo với bệ hạ. Thằng nhóc dám giành nữ nhân với Trấn Biên Quân, chán sống rồi sao? Chúng ta đi. Hiền đệ, có sao không? Buông ra. Ta có sao không? Liên quan gì đến ngươi? Này, kẻ đánh người, người bị đánh đều không biết xấu hổ. Nguyệt Nguyệt tiểu mỹ nhân, bản tướng quân tới rồi. Đi xem thử. Được, đại gia mau vào chơi đi. Mời đại gia vào trong. Nguyệt Nguyệt tiểu mỹ nhân, bản tướng quân tới rồi. Hạ tướng quân, huynh mau tới đây. Tiểu bảo bối. Tiểu bảo bối, đừng chạy. Hôm nay mặc ít quá nha. Hạ tướng quân hôm nay thể lực cũng dồi dào quá nha. Đã theo ta chạy mấy vòng rồi. Dĩ nhiên, tướng quân Trấn Biên Quân chúng ta muốn nghỉ ngơi lúc nào thì nghỉ, tự mình rời doanh trại tìm thú vui. Dù sao, quân Đông Di cũng không phải đối thủ của chúng ta.
chưa chắc đâu. Thôi được rồi, không nói chuyện quân doanh nữa. Ta tích trữ thể lực bấy lâu nay là để dành cho nàng đó. Ghét quá. Hạ tướng quân. Nguyệt Nguyệt tiểu mỹ nhân, số bạc này tặng nàng. Hôm nay nàng phải hầu hạ bản tướng quân cho tốt đấy. Như đây bạc, ngươi lấy đâu ra? Lương quân chứ đâu. Không ngờ hạ tướng quân mỗi tháng lại lĩnh được nhiều lương quân thế. Không nhiều, nhưng mà có thể bòn rút từ đám lính quen một ít tiền tiêu vặt, lại dám lấy lương quân đến Di Hồng Viện. Chuyện này mà truyền về quân doanh, chắc chắn sẽ khiến quân đại hạ nổi loạn. Hạ tướng quân thật thông minh. Đồ hỗn láo, dám đá bản tướng quân. Bà già, ngươi là ai? Báo danh tính, ta là ai? Còn ngươi, vô lễ. Mở to mắt chó ra mà nhìn cho kỹ. Bộ giáp này là giáp trụ chỉ có trấn biên quân mới được mặc. Mặt trời lên cao, ngươi không ở thao trường huấn luyện binh sĩ, lại chạy đến đây tìm Hoa Vấn Liễu. Ngươi cũng xứng tự xưng trấn biên quân sao? To gan. Ngươi có biết uy danh của hạ tướng quân không? Ngay cả quân Đông Di cũng kiêng rẻ hắn. Ngươi, đàn bà quê mùa, lại dám sỉ nhục hạ tướng quân. Chán sống rồi sao? Vẫn là Nguyệt Nguyệt thương ta. Dĩ nhiên, ta không giống bộ đàn bà quê mùa nào đó vô tri vô lễ như vậy. Vô lễ, ngươi có biết người trước mặt ngươi là ai không? Nàng là... Nói đi. Sao không nói nữa? Bà già này là ai? Ngươi là ai? Ta khuyên ngươi nên quay về luyện tập quân đội, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Tướng quân, ngài nghe thấy chưa? Hắn gọi ngươi kìa, về luyện quân đó. Ngươi đi rồi, ta sẽ cô đơn lắm. Tiểu mỹ nhân yên tâm, ở biên thành này chẳng ai dám sai bảo ta. Cần gì hạ tướng quân ra tay? Sao không gọi bà chủ đến xử lý? Có lý. Tú bà. Tú bà đâu? Lăn ra đây cho ta. Tướng quân, ngài không phải có Nguyệt Nguyệt của chúng ta bầu bạn sao? Sao lại nổi giận lớn thế? Ngươi nói vì sao? Ai cho phép ngươi thả hai tên ngu ngốc này vào? Bà già nào đây? Ban ngày ban mặt đến Di Hồng Viện chúng ta làm gì? Bắt chồng sao? Láo xược. Sao dám nói chuyện với phu nhân như thế? Tiểu tử, đến ta mà ngươi cũng dám mắng. Ta cứ mắng lão bà già này đấy. Thì sao? Vậy ngươi cứ tiếp tục. Tiếp tục thì tiếp tục. Ngươi, lão bà già này, nhìn là biết tướng sát phu. Phu gia ngươi không sớm đuổi ngươi đi thì hắn chắc chắn mất mạng sớm. Bà chủ, ngươi dám đánh ta? Bà chủ, người không sao chứ? Sao lại không sao? Đau mất mạng ta rồi. Hạ tướng quân, cô ta dám đánh ta ngay trước mặt ngài. Cô ta không coi ngài ra gì. Đúng vậy, hạ tướng quân, ngài nhất định phải dạy cho cô ta một bài học. Bà già kia dám quấy rầy thú vui của bản tướng quân. Nói đi, ngươi muốn bị ta chém thành mấy khúc? Ta khuyên ngươi nên bỏ đao xuống. Ngươi là thứ gì? Cũng dám ra lệnh cho ta? Đao của tướng sĩ đại hạ là để bảo vệ quốc gia, thế mà ngươi lại dùng nó để chỉ vào chúng ta. Ngươi cũng xứng mặc bộ giáp này sao? Ngươi thật là ngông cuồng. Đợi ta chém mất mạng các ngươi, ta sẽ cởi bỏ bộ giáp này cùng bảo bối Nguyệt Nguyệt của ta hưởng lạc. Thô tục. Nộp mạng đi. Nguyễn Nguyệt, mau đưa tin tức vừa moi được ra ngoài. Nhanh lên, tôi hiểu. Trốn cái gì? Không phải muốn lấy mạng ta sao? Đến đây. Ngươi uống rượu say rồi nên không thấy rõ. Ta giúp ngươi tỉnh táo lại.
Nguyệt Nguyệt bảo bối, nàng không sao chứ, có bị thương không? Đúng là tướng quân Trấn Biên Quân. Ngươi không nhận ra chúng định dùng bồ câu để truyền tin tức sao? Ngươi nói gì? Nguyệt Nguyệt, chúng ta đi, còn muốn chạy. Tên gián điệp Đông Di muốn chạy. Muộn rồi. Ngươi nói Nguyệt Nguyệt và Tú Bà là gián điệp Đông Di. Sao? Ngươi không tin ta nói. Sao có thể như thế được? Quân Trấn Biên chúng ta hàng năm đều lục soát gián điệp Đông Di, bao gồm cả Di Hồng Viện này. Nàng ta ở Biên Thành hành nghề nhiều năm, làm sao họ có thể là gián điệp được? Đó là do các người bất tài, lại không tận tâm. Ngươi, Phi Dương, đưa tình báo cho hắn xem. Dạ, tôn chủ. Tôn chủ. Xem đi. Xem thì xem. Ta thật không tin. Nữ nhân ta ngủ mấy năm là gián điệp Đông Di. Cái này, nhìn cho kỹ. Đọc to lên. Tướng quân Trấn Biên Quân bớt xé lương của binh lính, tham ô quân lương của binh sĩ. Chúng ta có thể dùng việc này để tạo ra cuộc binh biến của quân Trấn Biên đại hạ. Nhìn rõ chưa? Hai người các ngươi thật sự là gián điệp Đông Di. Không, ta là người đại hạ. Ta bị người Đông Di ép buộc. Nàng ta, Nguyệt Nguyệt, tên thật là Nguyễn Nguyệt, nàng ta mới là người Đông Di chính hiệu. Cái gì? Ta đúng là người Đông Di. Nhưng ta đã ở bên ngài bao nhiêu năm? Ta đã yêu ngài rồi. Bao nhiêu năm nay? Các ngươi đã truyền bao nhiêu tin tức của quân Trấn Biên đại hạ chúng ta ra ngoài? Nếu chiến sự tái diễn, quân Trấn Biên sẽ tan vỡ trong nháy mắt. Ngươi, vị tướng quân này cũng khó thoát khỏi tội. Các ngươi rốt cuộc là ai? Phi Ngư Phục, ngài là Cầm Y vệ. Ngươi còn biết? Đại nhân, tiểu nhân thật sự không biết. Ngài đến Biên Thành đắc tội đại nhân rồi. Đại nhân, xin ngài tha cho tiểu nhân một mạng. Đại nhân, người tham ô quân lương biên quân, đến trốn Phong Nguyệt này, còn tiết lộ quân tình đại hạ cho gián điệp Đông Di, còn dám xin tha mạng. Hai người các ngươi, đại nhân Cầm Y vệ, tha mạng. Ta sai rồi, ta không dám làm gián điệp cho người Đông Di nữa. Đại nhân tha mạng. Đại nhân, chỉ cần ngài không lấy mạng ta, ta làm nha hoàn sưởi ấm giường cho ngài, hầu hạ ngài. Buông ra. Ghê tởm. Tôn chủ, xử tử Tú Bà cùng nữ nhân Đông Di này. Đại nhân, xin đừng lấy mạng ta. Chỉ cần ngươi không lấy mạng ta, ta có thể nói cho ngươi về giao dịch của người Đông Di và Cú Mèo. Khoan đã. Giao dịch? Đúng, giao dịch của bọn chúng là... Ngươi dám nói ra chuyện này? Ngươi... Tú Bà vừa nói gì vậy? Cú Mèo là ai? Tuy ta sợ mất mạng, nhưng chuyện này ta tuyệt đối sẽ không nói cho ngươi biết. Ta khuyên ngươi tốt nhất nên nói ra, nếu không ta không ngại cho ngươi nếm thử thủ đoạn của Cầm Y vệ chúng ta. Mơ đi. Chuyện này cắn lưỡi tự kết liễu. Người Đông Di trời sinh tham sống, nhưng cũng vì bí mật này mà tự kết liễu. Hạ tướng quân, đại nhân, nếu tên Đông Di đã mất mạng, xin ngài hãy cho tôi một con đường sống. Đại nhân, bớt nói nhảm. Cú Mèo là ai? Ngươi có biết? Ta không biết. Tôi thật sự không biết. Nhưng Trấn Biên Quân Phùng Nguyên Soái chắc hẳn biết đôi điều. Trói hắn lại, áp giải về doanh trại. Dạ. Nhược Vân cô nương, đừng để bị cảm lạnh. Vân Sương tỷ tỷ, mẫu thân ta đã đi mấy ngày rồi, cũng không biết người bây giờ thế nào rồi. Yên tâm đi, mẫu thân của muội trong Cầm Y vệ chúng ta là người có thực lực mạnh nhất. Ta chưa từng nghĩ tới mẫu thân ta lại là người mạnh nhất Cầm Y vệ. Giờ thì muội biết rồi đấy. Vân Sương tỷ tỷ của muội, thực lực của ta cũng rất mạnh đó, sẽ bảo vệ muội thật tốt. Qua đây. Chuyện gì thế này? Tiểu cô nương này chắc hẳn là nữ nhi của Sở Kiều Ngọc, dám xông vào địa phận Cầm Y vệ ta. Kẻ nào? Báo danh tính. Ta chỉ cần nàng ta, vậy thì phải bước qua xác ta trước.
Vậy thì ngươi hãy mất mạng đi. Vân Sương tỷ tỷ cẩn thận. Khốn kiếp, đây là thi phụ độc. Quả nhiên là Cầm y vệ. Độc ta dùng đều biết. Ngươi đừng lại gần. Yên tâm, ta sẽ không lấy mạng ngươi. Vì khách của ta, chỉ đích danh muốn ngươi. Nhược Vân chạy mau. Chân của ta. Ngươi xem, để ta mang đi thì tốt biết mấy, cứ ép ta ra tay. Tại sao ngươi bắt ta? Bởi vì mẫu thân của ngươi là Sở Kiều Ngọc. Bà ta đã đắc tội với khách của chúng ta. Các ngươi là ai? Ngươi không phải Cầm y vậy sao? Tự mình đi điều tra đi. Khốn kiếp, hỗn đản. Các ngươi là ai? Đừng lại gần. Nữ nhân mơn mởn thế này, thảo nào người Đông Di lại thích đến vậy. Các ngươi cũng là người đại hạ, tại sao lại giúp người Đông Di bắt ta? Bởi vì họ đã cho chúng ta đủ bạc. Chúng ta đương nhiên phải đáp ứng yêu cầu của họ. Nhưng ta nói cho ngươi biết, chúng ta sẽ không làm hại ngươi. Bỏ cô ta vào bao tải. Vâng. Đừng lại gần. Đừng lại gần. Đây chính là sàn đấu giá ngầm. Nằm ở nơi như thế này sao? Không ngờ buổi đấu giá năm nay lại có nhiều gương mặt mới đến vậy. Ngươi là ai? Quả thật là lần đầu tiên đến tham gia buổi đấu giá này. Vị phu nhân này, quy tắc của sàn đấu giá không được hỏi tên họ người khác, chức quan, gia tộc, nếu không sẽ bị đuổi khỏi sàn đấu giá. Vậy ta đa tạ hai vị. Tuy nhiên, chúng tôi có thể nói cho ngài biết, buổi đấu giá hôm nay có những bảo vật gì? Ta cũng rất tò mò. Sẽ có những thứ hiếm lạ gì? Theo tấm thiệp mời ta nhận được ghi chú, vật phẩm có bình sứ xanh thời cung đình, ngọc như ý, tình báo, có tình hình thương hội khắp đại hạ, còn cả quân tình khắp đại hạ nữa. Cả quân tình nữa sao? Đó là điều tất nhiên. Đừng xem thường buổi đấu giá này. Nghe nói thân phận của kẻ tổ chức Cú Mèo rất cao quý. Vậy buổi đấu giá này, ngoài vật phẩm, quân tình, chắc không còn gì khác nữa. Không, buổi đấu giá này còn có cả nữ nhân nữa. Ngươi nói những điều này với vị phu nhân làm gì? Bà ấy cũng là phụ nữ mà. Dù sao phu nhân cũng là lần đầu tham gia. Tôi là người thường xuyên tham gia đấu giá, đương nhiên phải giải thích rõ ràng cho người ta chứ. Đa tạ hai vị. Chuyện gì vậy? Đó là Cú Mèo. Mỗi lần Cú Mèo xuất hiện đều khác biệt như vậy. Hoan nghênh chư vị tham gia buổi đấu giá ngầm lần này. Ta từ trong các ngươi thấy rất nhiều gương mặt quen thuộc, thật hoài niệm năm xưa cảnh các ngươi tranh giành vật phẩm. Cú Mèo. Hóa ra hắn chính là Cú Mèo. Yên lặng. Tiếp theo chúng ta tiến hành vật phẩm đầu tiên. Vật phẩm Cửu Long Đỉnh. Cú Mèo. Người này là ai? Thế mà có thể một mình nhấc đỉnh lên được. Phu nhân không biết đấy thôi. Người này chính là thị vệ thân cận của Cú Mèo, võ lực siêu quần. Vật phẩm này, Cửu Long Đỉnh, là do chúng ta từ Hoàng cung đại hạ mà có được. Giá khởi điểm 100 vạn lượng Cửu Long Đỉnh
Đây là vật của hoàng cung, sao lại lưu lạc vào dân gian? Cái sàn đấu giá này chỉ có những thứ các ngươi không nghĩ ra, chứ không có thứ gì họ không kiếm được. Ta ra 110 vạn lượng, ta ra 120 vạn lượng, 130 vạn lượng, 140 vạn lượng, 150. Còn có ai ra giá không? Khốn kiếp, dám tranh Cửu Long đỉnh với ta, chán sống rồi. Cầm miệng. Đấu giá hội chúng ta xưa nay luôn là giá cao người được, nể mặt người quen. Lần này tha cho ngươi một mạng, nếu còn dám nhiều lời hăm dọa những khách khác, lấy mạng. Dạ, ta biết rồi. Ta ra 160 vạn lượng. Vị công tử này ra 160 vạn lượng. Thật là khí phách. Bản công tử thích. Ngươi có ý gì? Bỗng nhiên la hét. Chán sống phải không? Chán sống. Ta vừa nói rồi, nếu còn có kẻ nào hăm dọa khách khác, lấy mạng. Nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi. Còn ai ra giá không? Cái gì? Ai hủy Cửu Long đỉnh của ta? Đấu giá thứ này thật là lãng phí thời gian. 300 vạn lượng. Ta bồi thường cho ngươi xem. Nhìn trang phục người này, là người Đông Di. Là hắn. Quả nhiên đến tham gia buổi đấu giá này. Tốt, 300 vạn lượng. Ta tha thứ cho sự lỗ mãng vừa rồi của ngươi. Đa tạ Cố Mèo công tử. Giới thiệu với chư vị, vị này chính là vị khách Đông Di đầu tiên kể từ khi ta lập ra đấu giá hội. Mọi người cho một tràng pháo tay. Không ngờ buổi đấu giá này lại thu hút được người Đông Di. Cố Mèo công tử, buổi đấu giá của ngài thực sự là danh tiếng vang xa. Mọi người quá khen. Cố Mèo công tử, người ta cần, ngươi hẳn đã có được rồi chứ? Đương nhiên, tôn chỉ của buổi đấu giá chúng tôi là không có thứ gì chúng tôi không thể kiếm được, bao gồm cả người. Vị khách Đông Di, đây chính là người phụ nữ mà ngài muốn. Đa tạ công tử. Khoan đã, ngươi đây là ý gì? Số bạc ngươi đưa ta trước đó chỉ đủ để chúng ta bắt cóc nàng ta. Muốn có được nàng vẫn phải theo quy trình đấu giá. Giá khởi điểm của người phụ nữ này là 1.000 vạn lượng. Hỗn đản, ngươi chơi chúng ta. Lê Tử. Cố Mèo công tử, ta hy vọng vừa rồi ngươi đang nói đùa với ta. Ta chưa bao giờ nói đùa. Vừa rồi thủ hạ của ngươi đã sỉ nhục ta. Vì vậy cuộc đấu giá này sẽ thêm một điều khoản nữa. Ai đấu giá thắng người phụ nữ trong bao tải này sẽ có được tất cả các mật thám của Đông Di ở Đại Hạ, cứ điểm và cả tư liệu. Ngươi được lắm. Quả nhiên là Cố Mèo công tử. Làm ăn thật là trôi chảy. Mật thám gì đó chẳng liên quan gì đến người thường chúng ta. Nhưng mà rốt cuộc là người phụ nữ như thế nào mà có thể khiến người Đông Di hứng thú đến vậy? Bất chấp ngàn dặm xa xôi mua nàng ta. Người phụ nữ trong bao tải, giá khởi điểm 1.000 vạn lượng phải không? Ta ra 1.100 vạn lượng. Ta ra 1.200 vạn lượng. Vị khách Đông Di, ngài còn chưa ra giá sao? Ra giá thì được, nhưng ta phải biết người phụ nữ trong bao tải này có phải là người ta thực sự muốn hay không? Đúng vậy, bỏ trong bao tải chúng ta làm sao thấy được? Nhỡ đâu là một bà lão thì sao? Phải đó, mở bao tải ra cho chúng ta xem. Mở ra, mở ra. Mọi người đừng nóng vội, ta mở ra cho mọi người xem là được chứ gì. Nhược Vân, mọi người, người phụ nữ này thế nào? Có vừa lòng không? Đừng nhìn tôi. Nàng còn ngại ngùng kìa. Đáng yêu, thật đáng yêu. Vừa rồi ra giá bao nhiêu rồi? 1.200 vạn lượng. Vậy ta ra 1.500. Người phụ nữ này ta nhất định phải chơi cho đã. Tuyệt phẩm, thật sự là tuyệt phẩm. Vị khách Đông Di, ngài còn tiếc gì mà không ra giá 2.000 vạn lượng? Mọi người, người phụ nữ này ta nhất định phải có được.
Mua được người phụ nữ này, còn có thể nhận được cả thông tin cứ điểm của Đông Di. Ta đem thông tin này giao cho đại hạ, chắc chắn sẽ nhận được một phần thưởng không nhỏ. Có thể nói là một mũi tên trúng hai đích. Ta ra 2.500 vạn lượng. Hỗn đản. 5.000 vạn lượng. Còn ai nữa? Xem ra khách Đông Di chúng ta thực sự muốn có được người phụ nữ này. Chư vị, còn ai trả giá nữa không? Nếu không còn ai, vậy ta tuyên bố nữ tử này thuộc về. Lũ súc sinh. Ngươi là ai? Ta là bà nội ngươi. Mẹ, con biết mẹ nhất định sẽ đến cứu con. Mẹ, ngươi là mẹ của nữ nhân này, dám làm con gái ta bị thương, trói nó lại đây, đem ra đấu giá. Hôm nay tất cả những kẻ có mặt ở đây đều phải mất mạng. Thì ra là ngươi. Lại gặp mặt rồi. Không ngờ ngươi chính là tôn chủ Cẩm Y vệ trong truyền thuyết Sở Kiều Ngọc. Khó trách thực lực ngươi lại mạnh như vậy. Cẩm Y vệ. Nghe nói tôn chủ Cẩm Y vệ là một trong những người sáng lập ra Cẩm Y vệ. Ngay cả quốc chủ cũng phải nể mặt nàng ta. Và điều làm ta không ngờ tới là tôn chủ Cẩm Y vệ này lại là nữ nhân. Các người hôm nay ở đây làm những chuyện như vậy, ta đều thấy rõ. Dù các ngươi có mất mạng hết ở đây, cũng khó nguôi hận trong lòng ta. Khôi hài. Chỉ bằng ngươi, một lão phu nhân già nua, mà cũng dám ở buổi đấu giá của cú mèo ta gây rối. Hôm nay ta sẽ đánh gãy tay chân ngươi, cùng với nữ nhân này đều trở thành vật phẩm đấu giá. Vậy phải xem ngươi có bản lĩnh đó không đã. Khẩu khí cũng không nhỏ. Người đâu? Lên. Cẩm Y vệ là cái thá gì? Lão bà ngươi cũng dám ở đây làm càn. Bớt nói nhảm. Có ta ở đây, ai cũng đừng hòng làm con gái ta bị thương. Nộp mạng đi. Không thể nào. Đại nhân, chúng ta có cần lên giúp không? Đừng vội, đợi bọn họ lưỡng bại câu thương, chúng ta sẽ ngồi hưởng ngư ông đắc lợi. Vâng. Chiêu này của ta vô địch thiên hạ, dù là đao kiếm cũng không thể đỡ được. Nộp mạng đi. Cái gì? Chiêu này của ngươi quả thực rất mạnh. Đao kiếm bình thường quả thực không thể cản được. Đây là thượng phương bảo kiếm do bệ hạ ban tặng, có thể đỡ được mọi chiêu thức. Cái gì? Đó là thượng phương bảo kiếm. Nàng ta lại có thể có được thượng phương bảo kiếm. Chúng ta mau chạy thôi. Đúng vậy, chúng ta chạy nhanh đi. Bây giờ các ngươi mới muốn đi. Người Đông Di, người rốt cuộc muốn làm gì? Mẹ ơi, cứu con. Ngươi còn không mau thả con gái ta ra. Hôm nay đến đây, ta không chỉ vì nữ tử này, càng phải đồ sát hết các ngươi. Lấy mạng các ngươi, tất sẽ tổn hại thực lực của đại hạ. Các ngươi đây là muốn đen ăn đen. Đúng vậy, ta không chỉ muốn cướp sạch tiền tài của các ngươi, bảo bối trong nhà ngươi ta cũng sẽ mang đi hết. Ngân phiếu, bảo bối, nữ nhân này còn phải lấy mạng các ngươi. Lần này đến đây, Đông Di nhất định là nhất tiễn tứ điêu. Ngươi nghĩ hay lắm. Ngươi, hộ vệ của ngươi đều bị Sở Kiều Ngọc lấy mạng rồi. Ngươi một tên phế vật không có võ công cũng dám gầm gừ với ta. Mất mạng đi. Ngươi, Sở Kiều Ngọc, 10 mấy năm trước ngươi lấy mạng song thân của ta. Hôm nay ngươi cùng nữ nhi của ngươi nhất định sẽ lưu lại nơi này. Lên, lấy mạng bà ta cho ta. Đông Di cẩu tặc, xâm phạm đại hạ ta, vọng tưởng làm hại con dân của ta, đừng hòng được tọa nguyện. Các ngươi làm sao tìm được nơi này? Tôn chủ, là ta đã sớm báo cho Mục đốc chủ để cô ấy dẫn người tới. Tôn chủ, chuyện của Nhược Vân ta sẽ giải thích với người sau. Đông Di cẩu tặc xông vào đất đại hạ ta, biết chữ tử viết như thế nào không? Mục Vân Sương, những năm gần đây sát thủ Đông Di chúng ta và Cẩm Y vệ các ngươi giao thủ vô số lần. Hôm nay cuối cùng cũng được gặp ngươi. Nói nhảm ít thôi, chịu mất mạng đi.
Đại nhân, chúng ta lui trước. Đi. Mẹ, cứu ta. Tôn chủ, mau cứu Nhược Vân cô nương. Bên này giao cho chúng ta, giao cho các ngươi. Nhanh lên. Phế vật, mau đứng dậy, nếu không ta lấy mạng ngươi. Còn dám cản chúng ta chạy trốn, ta cho ngươi phơi thây hoang dã. Nếu các ngươi dám làm ta bị thương, mẹ của ta sẽ không tha cho các ngươi. Dừng tay. Sở Kiều Ngọc, ta khuyên ngươi đừng hành động thiếu suy nghĩ. Nữ nhi của ngươi đang ở trong tay ta. Mẹ, đừng lo cho ta, lấy mạng chúng. Cầm miệng. Ngươi thật sự không sợ ta bóp mất mạng ngươi sao? Thả nữ nhi của ta ra. Sao vậy? Sở Kiều Ngọc, ngươi sợ rồi. Chỉ bằng thế này, chúng ta làm một giao dịch. Giao dịch? Giao dịch gì? Thả chúng ta rời khỏi đại hạ. Ta ở Đông Di sẽ chăm sóc tốt nữ nhi của ngươi. Ngươi tên tiểu nhân vô sỉ này. Không còn cách nào khác. Điểm yếu của ngươi chẳng phải đang ở trong tay ta sao? Khốn nạn. Ngươi nói như vậy, ta bỗng thấy thân thể nữ nhi của ngươi thật non mềm. Chỉ cần ta khóa chặt tay nàng, ta liền cảm thấy đặc biệt thoải mái. Mẹ, đừng lo cho con, mau lấy mạng bọn chúng. Nhược Vân, là mẹ có lỗi với con, để con nhiều lần bị bắt cóc. Sở Kiều Ngọc, ta không nói ngươi. Ngươi đối với đại hạ Cúc cung tận tụy, ngay cả nữ nhi của mình cũng không bảo vệ được. Ngươi không phải là một người mẹ tốt. Còn không bằng đem nữ nhi của ngươi cho ta chơi đùa. Mẹ, đừng nghe. Những lời này đều là muốn ly gián chúng ta. Không phải như vậy. Câm miệng. Ngươi còn dám động đến nữ nhi của ta, ta sẽ băm vòng ngươi ra. Ngươi cứ thử xem. Đại nhân, đừng phí lời với cô ta. Ta sẽ lấy mạng cô ta ngay bây giờ. Mẹ, cẩn thận. Hiện tại, thuộc hạ của ngươi đang trong tay ta. Một mạng đổi một mạng. Ngươi thả nữ nhi của ta ra. Đại nhân, cứu tôi không muốn mất mạng. Lê Tử, ngươi thật là đồ vô dụng. Thời khắc mấu chốt luôn kéo chân ta. Ta nói lại lần nữa, thả nữ nhi của ta ra. Đại nhân, ngươi cứ lấy mạng cô ta đi. Dù sao ta cũng không quan tâm đến cô ta. Chỉ cần ta sống sót, rời khỏi đại hạ là được. Vậy mà ngươi lại muốn bỏ mạng ta, một mình rời đi. Lê Tử, ngươi từ nhỏ không cha không mẹ. Ngươi có phải đã quên là ai đã kiều mang ngươi, nuôi dưỡng ngươi? Nếu ngươi là thuộc hạ trung thành của ta, vậy thì ngươi phải luôn sẵn sàng hy sinh vì ta. Như vậy mới xứng đáng với sự dạy dỗ tận tình của ta chứ. Ngươi thật nhẫn tâm. Ta không muốn nghe hai người nói nhảm nữa. Ta nói lại lần nữa, thả nữ nhi của ta ra, nếu không ta sẽ lấy mạng cô ta. Ngươi cứ lấy mạng đi, dù sao ta cũng không quan tâm. Sao? Ngay cả mạng thuộc hạ của ngươi cũng không quan tâm sao? Ta chỉ quan tâm đến mạng của mình. Mạng của người khác thì có liên quan gì đến ta? Lê Tử phải không? Ngươi thật đáng thương. Ngươi không lấy mạng ta, một kẻ bị ruồng bỏ, thì có gì đáng lấy mạng chứ? Lê Tử, thấy chưa? Đôi khi sự tàn nhẫn của ta với ngươi lại có thể cứu mạng ngươi đấy. Nhược Vân, mẹ xin lỗi con. Không sao đâu mẹ. Nghe hắn nói vậy, vị tỷ tỷ này cũng thật đáng thương. Vậy nên mẹ, con không trách người. Câm mồm. Còn không mau tránh ra, ta sẽ không tha cho ngươi. Lê Tử, còn không đi. Vâng. Mẹ, ta vẫn luôn xem ngươi như người thân, nhưng ngươi lại luôn xem ta như một quân cờ. Lê Tử, ngươi, cái đồ phản đồ. Nhược Vân, ngươi tránh ra trước đã. Mẹ, cẩn thận.
Ta từ nhỏ mồ côi cha mẹ, luôn xem ngươi như người thân. Đến cuối cùng, ngươi chỉ xem ta như một quân cờ. Ta không lấy mạng ngươi, nhưng hy vọng sau này đừng làm chuyện gây hại cho đại hạ. Mẹ, Nhược Vân. Tôn chủ, sát thủ Đông Di đã bị trảm. Những người đại hạ tham gia buổi đấu giá cũng đã bị đưa vào chiêu ngục. Làm tốt lắm. Tôn chủ, đây là thứ tìm được trên người Cú Mèo. Tất cả thông tin về cứ điểm của bọn gián điệp Đông Di. Tốt, cứ theo những gì ghi trên này một mẻ tóm gọn. Vâng. Tôn chủ, ngài vừa mới xuất sơn đã lập được công lớn như vậy cho đại hạ chúng ta. Nếu quốc quân biết được, nhất định sẽ ban thưởng cho ngài. Ban thưởng hay không, ta không còn quan tâm nữa. Ta chỉ mong có thể ở bên con gái của ta. Mẹ, ta muốn về nhà. Chúng ta về nhà thôi. Được, mẹ đưa con về nhà. Báo, không hay rồi. Chuyện gì vậy? Tiền tuyến báo về, quân Đông Di đột nhiên tập trung ở biên giới, ý đồ chưa rõ. Sư phụ, đệ tử khẩn cầu người tiếp tục ở lại Cầm Y vệ, chủ trì đại cục. Nhược Vân, mẹ có lẽ không thể về nhà cùng con rồi. Không sao đâu mẹ, con hiểu mà. Người cứ đi đi. Cầm Y vệ có mặt, cùng ta ra trận.